Kéo theo đàn trai mâm mâm coi
khi trăng long bạc đầu. Em ơi em đừng lo kề bên em luôn luôn có anh, thêm một câu lớn kia là thôi. Nhưng mai ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mong mong coi bói ngày ngày hài lòng. Chàng ơi anh tới anh đón em về khách tình. Chàng ơi, thì mai em không được vui vì em đơn hai người mà chưa có ai đến xin mừng xui. Chờ anh quá lâu rồi xuân đi thu đến hạ tàn, mà trên tay em còn thiếu một chiếc nhẫn vàng. Anh đừng có tính quanh co, em sẽ cho anh no đòn. Ngày mai em hai ngày tốt, mình cùng dắt tay nhau lên phường. Em đã chốt xuồng ba la, mình gắn thêm có vài bông hoa dâm trà 12 bên ba má. Tình xui gia đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây. Phận em 12 bên nước đục trong là do anh hết. Từ đây năm sau mình kiếm thêm cuộc cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng. Dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Đang tính đây, yêu em thiệt lòng anh cũng đâu có tính nhây, nhưng mà khổ nỗi cái mọi thứ không mỗi cái, còn ông bà cứ hối chuyện nào có cho ẩm đây. Nên là anh cũng ráng yên tâm đi em, để chờ nào nó cũng đáng. Chắc là khi đông vàng hay là lúc thu sang thì mình cũng sẽ cưới chứ không phải đàng hoàng. Em về thì anh đây xin hứa đến cái chuyện nhà cửa, nói thiệt em khỏi lo. Chuyện nấu cơm chặt đồ hay rửa chén em cứ để cho anh. Nếu như cảm thấy khó những cái chuyện cưới em mà anh còn dám làm, có gì trên đời anh cảm thấy khó đâu. Nói vậy thôi, giờ tôi hiền muốn chết mà giữ cũng được, miễn mình phải có nhau là được rồi ní he. Anh đừng có tính quanh co, em sẽ cho anh no đòn. Ngày mai em hay ngày tốt, mình cùng dắt tay nhau lên phường. Em đã chốt xuồng ba la, mình gắn thêm có vài bông hoa dân trà 12 bên ba má. Cho kết chặt cái tình xui gia, đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây. Phận em 12 bên nước cục trong là do anh hết. Ráng năm sau mình kết thêm cục cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng. Dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Em như là hoa trong rừng nên anh hay coi chừng, đừng có mà lưng tưng của chúng tôi đấy nha. Yêu em thì hay nhớ có ba điều nhớ, một nào là yêu, hai là thương, ba là sẽ bên em tới già. Mà đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây nha. Phận em 12 bên nước đục trong là do anh hết. Rồi đang năm sau mình kết thêm cuộc cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng. Dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Ba má của anh như thương ba mẹ mình, phận con dâu em đã
họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn lòng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, hồng cưới em thì cưới ai? Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Em đây nết na ngoan hiền, tuổi xuân trao trọn cho anh, cho nè. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua, ta sẽ chung một nhà. Đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta càng chắn rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn lòng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn lòng duyên ước hẹn trăm năm. Gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngại chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngại chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây. Mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng. Ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu. Rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu. Nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng. Ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu. Rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu. Nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới cho lứa đôi. Chú đại diện là quý ông quý bà, ông nên hình cũng phúc lên trên cầu để cho đám lễ. Trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu. Kính thưa hội đồng lưỡng tộc, và hôm nay họ nhà trai đến nhập gia để trình tấn lễ rước dâu. Và cái phần nghi lễ hôm nay thì có tổng số là khai trầu, xin có lỗi, hai cái khai là một cái khai diệt và một cái khai từ đường, và sáu mâm phẩm vật, trong đó là có một cái mâm độc, gồm có sáu mâm thì có mâm trà, mâm rượu, mâm bánh, rồi các hoa quả, rồi đặc biệt là có cái mâm độc. Thì cái phần này là trước để cúng ông bà tổ tiên quá cố, và sao cho hai họ dùng để chứng kiến cho hai cháu thành lễ. Xuống cắt ra để mình lên đèn.
yên cái gì cho anh chưa kịp chọn hương đăng ba cái hương ngay đây chưa cúi kính đăng hương trước chủ quyền cầu trên thất tổ chứng lòng tiền hôm nay chúng con kết nghĩa thân tình thông gia cầu trên thất tổ ông bà độ cho đôi trẻ gan và đắc niên dâu hiền gửi thảo miên trường tự tôn hiếu thuận cháu con vững vọng. Lần sáng là cũng sáng dạ cái phần dân hương lên đèn đã xong thì tiếp theo là để cho cháu rể là thỉnh lễ ra mắt là ông bà quá cố và ông bà cô bác nhận tiền để chương trình cái chương là cháu sẽ là thỉnh lễ ông bà làm nhận tiền thì rồi vậy cũng sẽ nó là xuống dưới cho con dâu cho dạ để cho con dâu ra luôn sao làm xong luôn nhé để cả hoàng thiên làm này có cái con gì đó là mình học tay rồi mấy chú lấy đem thôi à dạ dạ chỉ là chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng kết thông gia hai nhà ta tùng dinh tùng dinh qua gấp dâu bước ra để là lấy làm sạch nha lấy làm sạch rồi là để lấy ra và rước cô dâu rồi về nhà theo cái đổ hôn để sạch môi tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên nhờ người mai mối để gước em về môi tôi nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi bầy quá thương em nửa năm ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây chờ đợi em bấy thank you.
miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khan thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thiền đã sang sông đậu bến uyên ương đang đình đám duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay không mong cao sang chỉ mong ngày kết duyên cao trầu mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu từng ngày em ngóng trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây mà em hiền ba em không khó anh có chi lo em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao anh là trai đi đường em là dâu hiền ngoan hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền người miền Tây thiệt tình lắm thương thì nói là thương là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à gặp đã là duyên thôi mình sẽ cái phận bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận anh yêu em ba chưa dễ ẹt ai nói mà không được như anh nè lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối tên chúng mình có cả ngày thành đôi tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu nhau luôn nha chần chờ làm gì chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình xinh quá thì có em lò đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung vì là vì bên anh mình băng qua cánh đồng xanh đồng xa chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi em sẽ theo anh vì làm dấu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày em sẽ theo anh vì làm dấu miền Tây mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao anh là trai đi thường em là dấu hiền ngoan hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền người miền Tây thiệt tình lắm thương thì nói là thương là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày em sẽ theo anh về làm dấu miền Tây mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao anh là trai đi thường em là dấu hiền ngoan hai ta sống bên nhau
người miền Tây thiệt tình lắm. Thương thì nói là thương, lời em nói nghe nè em thương anh lắm đó mình ơi. Có trái tim trao mình em đó, miền Tây ta em mơ nói thương là thương chẳng chi lo sợ. Ôi quá xinh thiệt xinh, không phấn son gái quê mặn mà. Ôi quá xinh là xinh, thật duyên dáng chiếc áo bà ba. Thôi mấy ai bằng em, da trắng tinh sáng như ngọc ngà. Xinh nhất cô là em đó mà. Anh ơi chờ chỉ thương đi, thương đi, thương đi, tình em lố nâng bạc ngà. Thank you.
sau này không ai lấy mày. Sao người ta đám đang còn em đây làm biên nhất thầy. Nhìn con người ta nết na thấy ôi sao thước tha dịu dàng. Em đây tướng đi hai hàng ăn với ngồi không khác đờn ông. Lớn tuổi đầu không mong lấy chồng. Em đây còn ham chơi lắm anh ơi, anh có dám yêu không? Mặt cho gia đình để hướng dẫn cái buổi lễ tân hôn hôm nay cho cháu mình kính lễ. Trước hết là cái phần dân hương lên chủ quyền thất tổ để chào đón ông bà quá cố về đây chứng kiến cho cháu kính lễ. Cho cháu hai cháu kính lễ phần cô bác chú thím cậu mợ dì dượng, nói chung là cái bậc giai cấp trong cái nội ngoại là tương đề mình cũng không có lớn nhỏ, mà chú bác nội xin lỗi là chú bác cô cậu dì dượng là cái phần là chung của là anh chị em bạn bè của đôi tân hôn hôm nay. Thì đó là cái phần nghi lễ hôm nay. Kính mời quý ông bà có cái gì là thêm bớt để góp phần cho tôi được điều hành hướng dẫn cho cái buổi lễ hôm nay được phần là trang trọng và được thành công tốt đẹp. Dạ không, nhất theo cái chương trình như thế thì xin bắt đầu được phép là để hướng dẫn cho cháu nó kính lễ. Thì cho chú hôn là dân hương lên cái bàn của quyền để đó là dung linh của quyền thất tổ bà mình đây về đây chúng cũng kính dân hương trước của quyền cầu dân hương thất tổ chúng gặp tiền. Hôm nay chúng con kết nghĩa thân tình thông gia cầu cho thất tổ ông bà độ cho đôi trẻ trang hòa bất niên, dâu nhìn dễ thảo nguyên trường, thử tôn nhiếu thuận cháu con vững bền. Xong thì tiếp theo là cái phần hai cháu được là vinh dự kính lễ ông bà hiện tiền. Thì trân trọng kính mời ông bà của hai đôi tân hôn là bước đến bàn hội đồng dùng ly rượu mừng chúc cho phúc cho đôi tân hôn. Xin trân trọng kính mời để cho cháu dân một ly rượu mừng. Dạ cũng tiếp theo để cho cái buổi lễ. Đúng rồi, chứ đâu có tiền đâu. 5 triệu. Không nói lên năm 2. Có tiền đây, vì năm. Vì năm như tiền à? Ông nói chị em. Ông chị em à. Chị em ghi nói đây là năm em. Rồi vậy lấy con lẻ đi. Rồi. Nghe. Rồi tạm lý cho cháu. Cảm lý cho cháu hai đứa cho năm hạnh phúc nha. Đây chúc cho hai cháu hạnh phúc. Cái bạn ông bà nếu mà là ông bà đã đến trễ thì ông xuống cái vụ thằng đàn cho mình đón tiếp. Và tiếp theo là cái phần kính lễ cô bác chú tiếu ông mợ gì được cái nội ông ngoại thiên tài chú các bà họ làm được ví dụ cho cháu kính lễ. Và trước khi chuyển sang cái phần cô bác thì hai cháu sát thẳng hai lần rồi mời vụ anh chúc mừng. Gỗ ra bốn từ đi cho nó mau, hai từ lâu lắm. Dạ xin trân trọng kính mời thằng cô bác chú thím cậu mợ gì vậy cái nội ngoại thiên tài đúng các bài rồi rồi mời anh mời cái gì vậy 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 mời
chiều là anh chỉ nha. Cậu Tám chút xíu nha, cậu Tám đợi chút nha. Cậu Tám. Cậu Tám. Là cái thằng để đây cấp là chút xíu cô bác tổ bảo gì vậy? Cái đội mạng. Mà cái đồng là chút xíu của mình. Đứa ha, không có gì thôi, giờ chú Út tặng cái phong bì ha. Này mình đi lên đây chú. Cậu đi. Rồi. Cậu Tám đi. Cậu với chú mà chú lớn, cậu lớn. Thằng ngoại ngoại tiên tề. Chứ ngoại tiên tề lên vô lúc đi. Rồi bước vô lên chụp hình và uống đi của mình. Rồi. Rồi chú mà cậu nữa mà cậu vô luôn cho có thôi. Vô sao lúc đó. Rồi cậu vô lên cho có chú lên. Bây giờ cậu cháu không có gì bán xăng dầu lỗ không mà sao? Vậy con à? Cho con chứ con ai? Cho vợ mày mày luôn đó, lấy luôn đó. Thôi cả đeo vậy đi rồi mình để cho đeo cho vợ. Không có nó vô nó lộn rồi. Chú ơi, chú ơi, chú ơi. Quay vô, quay vô, quay vô. Cọ đi, cạn đi. Quá. Rồi con thấy cô bác dì dụ cậu quả gì đó là chắc chắn lúc tới vào hội đồng dì dụ ba đứng này đi để tôi quên lại cho hai cô thôi đứng này đi quên bánh chị nữa hai cô lại chị xui đưa cô năm ly rượu tràng con uống thừa hai thằng đứa nói thằng đứa nó không đi thằng không đi cô năm với cô ba không đi góp nhiều nhiều quá ly luôn. Cô ba giờ là nhắm rồi, trời ba. Dạ, nhắn chân lên thành cô bác rồi đó. Trân trọng xin mời. Ông Sáu. Lấy hậu ông Sáu ông Quỳnh. Ông Sáu cũng mới ra ông Quỳnh. Vô ly. Không có bạn ra mà. Uống ngủ không? Làm đi chứ, cho nên thì có. Nó cầm đi luôn, cầm đi ngủ luôn. Ừ. Về nhà chú Sáu, chú tổng mời đi, bữa nay nó mau đi, để nó bỏ tập tập. Bây giờ rượu, rượu thì uống hay là uống gì cũng được, tổng mời. Hai hai anh xui lại giờ mắt anh xui bên mời. Tổng mời. Dự đây có mấy bà hợp đồng dùng đi luôn mừng, để chú Phúc cho đôi cho thôi, nhưng chắc chẳng. Và còn một phần tiếp theo, là không thể thiếu được, đây là thể hiện cái công lao dưỡng dục sinh thành. Và ngày thành hôn, đã được là cha mẹ hai bên định vợ gả chồng thì đây là ngày hạnh phúc nhất để tỏ lòng tôn kính là nhớ ơn cha mẹ thì bây giờ hai cháu cũng dâng ly rượu tuy là đơn sơ nhưng mà cũng thể hiện được cái tấm lòng cái công lao to lớn trời biển của cha mẹ đôi bên mời hai bên chuyên gia chưa cho hai giờ mà dân ngọc tay nhỏ cái gian để cho mình cũng đi chụp hình tôi này này chụp hình được nè đứng ở thẳng chụp hình lúc đó theo dõi là chụp hình luôn những cánh nó lông dạ đúng rồi góp cho ba đồng bộ không chút xíu thôi kìa trời ơi chúc mừng chồng của họ rồi hết tất cả mọi vui dữ rồi nha. Giao chảy cho mình không mở nha. Rồi rồi rồi. Rồi bỏ đi. Rồi cả đi con chị với em gì đó anh. Rồi thằng này à, mời mình cho cha mẹ mình cũng hôm nay bà cô sáng thì hai chú gia thì cha mẹ cũng sáng. Hai cái được con. Và tiếp theo cái phần cuối là cái phần anh chị em bạn bè của đôi tân hôn hôm nay có đến tham dự cái buổi tân hôn này thì bước đến bàn hội đồng dùng ly rượu và chúc mừng cho đôi tân hôn trân trọng cái bàn để dùng ly rượu mình. Dùng hết thì mình cứ nhiều luôn đấy. Máy là 1, 2, 3 rồi nè mời hai chị cạn ly lên rồi thấy bên ngoài cũng rất là đông đó anh chị là gia đình anh chị em bạn bè rồi anh chị đứng sát lên rồi anh chị đứng sát lên rồi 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 đứng sát lên rồi
hết đi cưng. Cô bên bác nào chạy này dâu của chị dân hơn nữa, xin trân trọng kính mời thằng giai cấp anh chị em bạn bè của Thanh Hồng bước cánh vào đồng dùng riêng mình là chú phúc cho Thanh Hồng, xin kính mời dạ thấy còn bên bài nếu còn là đánh đó thằng chúc mừng thì mời quý vị là bước thẳng đến vào đồng dùng riêng mình chúc mừng cho Thanh Hồng sao quên á. Rồi dì máy nha. Thắp đầu xuống, thắp đầu xuống. Rồi dì máy nè, 2, 3, 2, 3. Rồi cả đi bác sĩ ơi. Bác sĩ là càng đi đi. Làm cái nữa đi. Cái liên đồng bằng để chúc mừng cho nó không xin chúc mừng. Hai. Là chị em đó. Chị nó hai. Đại nè. Rồi cái máy nha, 1, 2, 3, 2, 3. Được rồi. Cậu làm thiệt rồi, đâu làm giả được. Dạ, nếu quý vị còn đến đâu thì mừng chúc phúc cho Thanh Mo thì nhanh chân bước đến vào đồng. Và nếu không thì xin gia đình được xin tạm dừng cái buổi lễ này. Là mình kết thúc cái buổi lễ. Và trước khi kết thúc buổi lễ, kính thưa quý ông quý bà, kính thưa hội đồng biên tập, và hôm nay thật sự là gia đình của chú Tèo rất là vinh dự được là đón tiếp là đông đủ quý thân tộc, quý khách quý, được là bên họ nhà gái rất là đông đủ để mừng cho cái lễ kết hôn hôm nay. Đây là niềm vinh dự rất là lớn cho gia đình cũng như là cho thân tộc. Thì không biết nói gì hơn, trân trọng cảm ơn tấm lòng quý báo của quý vị đã không ngại khó khăn đến là tham dự buổi lễ, đã góp phần cho buổi lễ là long trọng và được thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Và hôm nay thì thật sự bên nhà trai nhà gái là được thừa nhận là một chàng rể cung lưng hiền đức độ, và nhà trai đón một cô dâu hiền thục nét đoan trang, và hai gia đình bên đó tiếp nhận được đó là thành viên mới, và xin được đó là toàn thể chúng ta là chúc mừng một lần nữa cho gia đình của chú Tèo được coi là có là một thành viên mới. Xin chào tất cả. Em ơi em ơi. Sáng ngày hôm nay với lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và lời chào trân trọng nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị các bạn thân mến, ngay sau đây là nghi thức khai đủ tình yêu cũng như là đáp bánh quy ngưng. Xin được trân trọng kính mời
đại diện hội nhà trai xin được mời ông Trần Văn Tèo và bà Nguyễn Thị Bảy hãy cùng nắm tay nhau. Và cũng xin được trân trọng kính mời đại diện hội nhà gái xin được mời ông Hà Văn Rồng và bà Nguyễn Thị Dừa hãy cùng nắm tay nhau tiến về cổng hôn đường. Và ngay sau đây chúng ta hãy cùng hướng mắt về sân khấu chào đón với cặp đôi đẹp nhất trong buổi tiệc hôm nay, chú Nghệ Văn Lộc và cô dâu Hà Giang. Tổng thể quý vị các bạn thân mến, từ ngàn xưa đến bây giờ và mãi tận sau này, tình yêu luôn là một câu chuyện dài, nhưng xen lẫn vào trong đó sẽ có rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Nhưng có một điểm chung, đó chính là đôi trái tim yêu mơ ước về sống chung với nhau một mái nhà, chung cha, chung mẹ, chung rỗi, chung trang, chung một giấc ngủ, chung đôi cả đời. Và ngày hôm nay hiện diện trên sân khấu ngay lúc này đây đó chính là ông chủ hôn bà chủ hôn mọi người trai, cũng như là ông chủ hôn bà chủ hôn mọi người gái cùng cô dâu và chú rể. Và buổi sáng ngày hôm nay có rất đông toàn thể quý khách cùng đến chung vui và chúc phúc cho cô dâu và chú rể để đáp lại tấm chân tình. Xin được mời cô dâu và chú rể của chúng ta hãy tiến lên một bước và chào toàn thể quý khách bằng một cái cúi chào. Hôm nay kính thưa toàn thể quý vị các bạn thân mến, để có được ngày hạnh phúc như ngày hôm nay, cô dâu và chú rể của chúng ta đó chính là nhờ công ơn sinh thành dưỡng dục vô bờ bến của đấng sinh thành. Và để đáp lại tấm chân tình, xin được mời cô dâu và chú rể của chúng ta hãy cùng tri ân bằng những ly rượu thay lời cảm ơn đến đấng sinh thành xin được trân trọng. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị các bạn thân mến, làm lòng không phụ kính công cha, tân tạo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Chủ hôn của chúng ta hãy ra tiến đến và cùng ly với nhau. Và cũng xin được chúc cho mối tình thân gia ngày càng keo sơn thắt chặt. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị các bạn thân mến, hôm nay sum họp chúc mai tình trong một cách nghiệp dài trăm năm. Dân rượu đón hiếu cũng đã xong, xin được mời hai ông sư gia của chúng ta hãy cùng nắm tay nhau trở về bàn tròn để cùng tiếp đón những người khách quý. Về quê nuôi cá chăn trâu, sau nhà mình trồng thêm rau. Bằng lòng anh mang con trâu sang đón em sẽ theo anh làm dâu. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, ruộng đồng bao la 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 cỏ bài thắng. Oh,
cô dâu về làng, xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn. Chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai. Nhậu tới sáng xong mình đi tán hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Yeah. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh, em hứa chung tình bằng lòng em. Tình càng thêm say, hứa với anh một lời.
dù có ra sao thì mình vẫn bước bên nhau như hình dời bóng, mình sẽ không ra. Thank you.
má, cũng có anh là sau này muốn em là con, một tiếng mà anh lâu dài. Nhất bài thiên đình, nhị bài cao đường, cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, anh phải cố gắng. Bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống ba lá ngoài xa đá, ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má, cũng có anh là sau này. Muốn em là con, nhị bãi cao đường, cụ thể giao bãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Em ơi nói nghe nè, người quê mình chân chất đừng nhà cứ đi bằng chân đất không sao. Trưởng đại anh thân nhất lũ nhóc men bên giống qua đây anh cần tất lầm vô miền Tây không có như không phải dễ, chỉ cần gật đầu anh luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hôm bao em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi treo xuống ba lá ngoài xa đá, ngoài hồ cá mình cùng ta.